Con gái của tỷ phú Jonathan Hạnh Nguyễn về nước bằng chuyên cơ riêng và đi cách ly tập trung vì tiếp xúc với bệnh nhân số 17. Tên Nguyễn được ba mình là ông vua hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn thu xếp cho về nước trên một chiếc chuyên cơ đặc dụng. Dịch Covid-19 đang diễn ra hết sức phức tạp ở Việt Nam nói riêng và trên toàn cầu nói chung. Và để hạn chế lây lan virus thì tất cả mọi người đều phải có ý thức bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như cả cộng đồng. Và mới đây thì Ricky tên Nguyễn đăng story thông báo mình đã về nước từ Anh bằng một chiếc chuyên cơ riêng biệt do ba mình, chính là ông vua hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn sắp đặt. Vì từng đi qua vùng tâm dịch của châu Âu là Italia, nên Tiên Nguyễn sẽ phải cách ly tập trung trong vòng 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế. Tiên Nguyễn chia sẻ rằng cảm ơn mọi người đã quan tâm đến Tiên. Vì sự an toàn của bản thân, gia đình và cả cộng đồng, bà Tiên đã thu xếp một chuyên cơ riêng để đưa Tiên về Việt Nam trong sáng ngày hôm nay. Tiên đã tuân thủ quy định cách ly của Việt Nam, mọi người yên tâm nhà. Và được biết Tiên Nguyễn từng tham dự tuần lễ thời trang Milan 2020 ở Italia từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 2. Đêm ngày 6 tháng 3 tại Việt Nam thì ghi nhận thêm một trường hợp mắc mới tại Hà Nội, đó chính là bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung, 26 tuổi, hiện đang được cách ly chặt chẽ tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2. Chị Nhung trở về Việt Nam sau khi đi du lịch tại Anh, Pháp và Ý. Và ngay sau đó thì một bức ảnh của Tiên Nguyễn và Nguyễn Hồng Nhung đi bar cùng nhau tại Anh khoảng một tuần trước đã gây sự chú ý không nhỏ của cộng đồng. Hóa ra thì Ricky và bệnh nhân thứ 17 này có mối quan hệ bạn bè rất thân thiết. Và khi biết được thông tin này thì Tiên Nguyễn đã tự cách ly ở Anh rồi được đưa về nước bằng một chuyên cơ riêng biệt. Bệnh nhân Covid-19 thứ 32 có liên quan đến bệnh nhân thứ 17. Trưa ngày 10 tháng 3 thì Bộ Y tế xác nhận NTT, nữ bệnh nhân 24 tuổi, từ Anh trở về Việt Nam trên chiếc máy bay thuê riêng, dương tính với virus corona, hiện đang được điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh. Và đây là bệnh nhân thứ 32 của Việt Nam cho đến nay. Trước đó thì NTT có dự tuần lễ thời trang tại Milan. Vào tối ngày 27 tháng 2 thì T gặp mặt cùng dự tiệc và đi chơi với bệnh nhân số 17 Nguyễn Hồng Nhung và một số nhóm bạn tại Anh Quốc. T khởi phát ho vào ngày 2 tháng 3 tại London, không sốt. T đã đến bệnh viện tại London để khám và được cho uống thuốc và về nhà điều trị. Ngày 7 tháng 3 sau khi biết Nguyễn Hồng Nhung, bệnh nhân thứ 17 tại Việt Nam mắc corona, thì T đã đến bệnh viện để khám và được cho thêm thuốc về nhà. Nhưng triệu chứng khó khăn không giảm và cũng vẫn không sốt. Do không an tâm về sức khỏe, T đã thuê máy bay riêng số hiệu là VWGT2B về Việt Nam và nhập cảnh lúc 8 giờ 15 sáng ngày 9 tháng 3. Có nhiệt độ là 37,5 độ C, kho khan và ngay lập tức được chuyển đến bệnh viện dã chiến Củ Chi bằng xe chuyên dụng cách ly nghiêm ngặt. Chụp X-quang, nhập viện phát hiện viêm phổi mô kễ. Bệnh nhân T đã được chuyển về cách ly tại Bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh lúc 20 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3. T hiện đã tỉnh, sinh hiệu ổn, còn khó khăn khá nhiều, họng đỏ nhẹ, không sốt, thở êm và tự thở. Mẫu bệnh phẩm được lấy và chuyển về Viện Pasteur Hồ Chí Minh vào lúc 20 giờ ngày 9 tháng 3. Kết quả thì dương tính với virus corona lúc 22 giờ 30 ngày 9 tháng 3. Máy bay đưa bệnh nhân số 32 về Việt Nam có giá thuê khoảng 360.000 đô la Mỹ. Chuyến bay từ Anh về Đông Nam Á bằng chiếc Falcon 8X có giá thuê khoảng 360.000 đô la một chuyến. Gia đình bệnh nhân số 32 tiết lộ tổng chi phí gần 10 tỷ đồng để đưa người nhà về. Theo hình ảnh ghi nhận tại sân bay Tân Sơn Nhất, chiếc máy bay được gia đình thuê chở bệnh nhân Covid-19 thứ 32 của Việt Nam từ Anh về thành phố Hồ Chí Minh có nhãn hiệu là VWGT2B. Dữ liệu quốc tế cho thấy thì chiếc máy bay này thuộc dòng Falcon 8X và giá thuê một chuyến đi di chuyển từ Anh về đến khu vực Đông Nam Á thông thường sẽ rơi vào khoảng là 360.000 đô la Mỹ một chuyến, tương đương khoảng 8,3 tỷ đồng Việt Nam. Và theo nguồn tin của Farfetch và nhiều bên môi giới về máy bay trên thế giới, trước Dassault Falcon 8X thực hiện chuyến bay đưa bệnh nhân thứ 32 về Việt Nam thuộc sở hữu của hãng bay Velox Air Service quốc tịch Đức. Số tuổi của máy bay thì không được công bố. Và theo flyairway.com thì chuyến bay từ London về thành phố Hồ Chí Minh kéo dài gần 13 tiếng đồng hồ, hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất lúc 8 giờ 12 ngày 9 tháng 3
Và dữ liệu này trùng khớp với thông tin về hành trình của bệnh nhân COVID-19 số 32 tại Việt Nam. Bệnh nhân này là nữ 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam, sống tại London, Anh, có tiếp xúc với chị Nguyễn Hồng Nhung, bệnh nhân thứ 17 ở Việt Nam mắc COVID-19 tại London, Anh, ngày 27 tháng 2. Về thông tin dịch tễ thì bệnh nhân này khởi phát ho vào ngày 2 tháng 3 tại London, Vương quốc Anh và không có sốt. Người này đã đến bệnh viện tại London để khám và được cho thuốc về nhà điều trị. Đến ngày 7 tháng 3, sau khi biết tin chị Nguyễn Hồng Nhung, bệnh nhân thứ 17 tại Việt Nam mắc COVID-19, thì bệnh nhân này đã đến bệnh viện để khám và được cho thêm thuốc về nhà. Nhưng triệu chứng ho khan không giảm và vẫn không sốt. Do không an tâm về sức khỏe nên bệnh nhân này đã bỏ tiền túi thuê máy bay riêng số hiệu là VWG2TB về Việt Nam và nhập cảnh lúc 8 giờ 15 ngày 9 tháng 3. Khi đo thân nhiệt ở đây thì là 37,5 độ C, có dấu hiệu ho khan và ngay lập tức đã được chuyển đến bệnh viện Dã Chiến ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh bằng chiếc xe chuyên dụng cách ly nghiêm ngặt. Do di chuyển bằng máy bay riêng và về thẳng nơi cách ly nên bệnh nhân 32 này không tiếp xúc thêm với người nào và gần như sẽ không phát sinh F1. Hình ảnh chụp X-quang phát hiện bệnh nhân bị viêm phổi mô kễ. Hiện tại thì người này đã tỉnh, sinh hiệu ổn, còn khó khăn khá nhiều, họng đỏ nhẹ, không sốt, thở êm và có thể tự thở được. Và ngay trong tối ngày 9 tháng 3, kết quả xét nghiệm tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương thành phố Hồ Chí Minh khẳng định bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2. Và ngay sau đó thì bệnh nhân này đã được cách ly điều trị tại Bệnh viện nhiệt đới thành phố Hồ Chí Minh từ 20 giờ 30 phút ngày 9 tháng 3. Một số người thân của bệnh nhân số 32 tiết lộ với phóng viên rằng gia đình cô thì không muốn khoe mẽ, nhưng để đảm bảo an toàn riêng cho cô con gái cũng như là tất cả mọi người, họ đã bắt buộc phải thuê một máy bay riêng. Thực ra gia đình chúng tôi có thể bao nguyên khoang thương gia để đưa con gái từ Anh về Việt Nam, nhưng họ nhận thấy như thế chưa đủ an toàn cho cô cũng như tất cả mọi người, vì cô có thời gian lưu trú ở vùng dịch. Bởi vậy bằng quan hệ của mình, họ đã thuê máy bay riêng để chở con gái về Việt Nam, người này cho phóng viên biết. Và ngay sau khi cô này đáp máy bay xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, gia đình đã tuân thủ các quy định của Bộ Y tế cho cô con gái cách ly tại Bệnh viện Dã Chiến. Và người thân của nữ bệnh nhân này cũng tiết lộ để thuê một máy bay riêng chở cô thì gia đình đã phải bỏ ra số tiền là gần 10 tỷ đồng, bao gồm tiền thuê máy bay, phí chờ và tiền khử trùng máy bay. Và ngoài ra để thuê được máy bay riêng từ Anh về Việt Nam, gia đình còn phải sử dụng các mối quan hệ rất rộng của họ. Lúc đó, với họ, sự an toàn của cô con gái cũng như mọi người là điều quan trọng nhất, người này chia sẻ với nhóm phóng viên. Có gì bên trong chiếc chuyên cơ siêu hạng đưa bệnh nhân số 32 về Việt Nam cách ly. Giá thuê một chiếc Falcon 8X di chuyển từ Anh đến khu vực Đông Nam Á thường rơi vào khoảng 360.000 đô la một chuyến, tương đương với 8,3 tỷ đồng Việt Nam. Và theo hình ảnh ghi nhận tại sân bay Tân Sơn Nhất, thì chiếc máy bay được gia đình thuê chở bệnh nhân COVID-19 thứ 32 của Việt Nam từ Anh về thành phố Hồ Chí Minh có số hiệu là VWGT2B thuộc dòng Falcon 8X. Falcon là thương hiệu máy bay thuộc tập đoàn hàng không Dassault của Pháp, chuyên sản xuất các dòng máy bay cá nhân. Trong đó thì mẫu Falcon 8X sở hữu chiều dài là 24,5m, chiều rộng xẻ cánh là 26,3m, chiều cao là 7,9m và khoang hành khách dài 13m. Máy bay Falcon 8X có sức chứa là 14 hành khách. Khoang hành khách được thiết kế rất sang trọng, trang bị rất nhiều thiết bị hiện đại như là hệ thống quản lý cabin cho phép bạn kiểm soát môi trường bên trong cabin hay là theo dõi lộ trình của máy bay như thế nào. Máy bay này sử dụng 3 động cơ của Pratt & Whitney Canada. Falcon 8X đạt tầm bay 11.900 km, dài nhất trong các số máy bay của Falcon. Và buồng lái của máy bay Falcon 8X thiết kế rất hiện đại, với màn hình lớn hiển thị rộng, hệ thống radar thời tiết 3D giúp phát hiện nhiễu động trong không khí rất tốt. Và theo chia sẻ của người thân bệnh nhân này tiết lộ, để thêm một máy bay riêng chở bệnh nhân về thì gia đình cô này đã phải bỏ ra số tiền là 10 tỷ đồng, bao gồm phí thuê máy bay, phí chờ và cả phí sát khuẩn cho máy bay. Và ngoài ra để có thể thuê được máy bay từ Anh trở về Việt Nam thì gia đình này còn phải vận dụng các mối quan hệ rộng của họ. Lúc đó thì với sự an toàn của con gái cũng như là mọi người là điều quan trọng nhất đối với người thân của gia đình.